Xin chào các bạn. Ngày hôm nay mình giới thiệu với các bạn một sản phẩm mới, tủ trưng bày thực phẩm. Sản phẩm này sẽ là một cái trend mới của mùa hè năm tới và mùa đông năm nay. Đấy các bạn luôn đi trước thị trường, luôn đi trước thời đại. Sản phẩm các bạn để thức ăn vào đây, đồ vào đây và người ta sẽ ăn lẩu, người ta sẽ tự chọn những sản phẩm đấy để mang ra. Tủ được thiết kế có giàn lạnh các bạn nhé, giàn lạnh tạo độ mát cho thực phẩm, tránh sản phẩm được giữ sản phẩm được lâu hơn. Cái thứ hai nữa là rồi một ngăn mát siêu to, chứa đồ siêu nhiều. Trong này cũng được làm lạnh các bạn nhé. Các bạn sẽ chứa đồ ăn ở trong này, khi hết đồ ăn ở trên các bạn luân chuyển lên đấy, nhanh chóng bắt trend, các bạn sẽ gặt hái nhiều thành công, thu được nhiều lợi nhuận. Trend mới các bạn, Vinacool, tủ trưng bày và chứa hàng rất là tuyệt vời.